Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Hải Thanh Story. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi vào một chủ đề rất nóng theo đúng cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Đó là tại sao Hà Nội lại nóng như sa mạc Sahara và đâu là những kỷ niệm nóng khủng khiếp mà Hà Nội đã từng ghi nhận. Nói đến sa mạc thì người ta luôn nghĩ đến sự nóng bỏng và nói đến Hà Nội mùa hè thì cũng vậy. Thực sự là nếu bạn từng bước ra đường ở Hà Nội vào tháng 6, tháng 7 hay thậm chí là tháng 8, chắc chắn bạn sẽ hiểu được cảm giác giống như là chúng ta đang bị ném vào một cái chảo rán khổng lồ. Mồ hôi thì chảy như tắm, mặt đường nhựa nóng đến mức có thể rán trứng và không khí thì oi ả khiến bạn chỉ muốn chui thẳng vào tủ lạnh. Nhưng liệu Hà Nội có thực sự nóng ngang ngửa với sa mạc Sahara hay không? Và tại sao thủ đô xinh đẹp của chúng ta lại phải chịu cái nóng kinh hoàng đến như vậy? Đây là những câu chuyện có cả yếu tố địa lý, khí hậu và tất nhiên có bàn tay tác động từ con người. Hà Nội có thực sự nóng như sa mạc Sahara? Có lẽ nhiều người đọc phần tiêu đề này sẽ lập tức nảy sinh những suy nghĩ và phản ứng ngay. Trước tiên, hãy so sánh một chút để xem Hà Nội và sa mạc Sahara nóng đến mức nào. Sa mạc Sahara là sa mạc lớn nhất ở trên thế giới, trải dài qua Bắc Phi với diện tích hơn 9 triệu km vuông, tức là lớn gấp khoảng 27 lần diện tích của Việt Nam. Và sa mạc thì tất nhiên là rất nóng. Nhiệt độ trung bình ban ngày ở sa mạc Sahara vào mùa hè thường ở mức trên dưới 37 độ C hoặc hơn, nhưng có nơi ghi nhận đến 58 độ C. Nóng đến mức bạn có thể nướng bánh mì ở trên cát. Tuy nhiên điều thú vị là ban đêm ở sa mạc Sahara lại không nóng như vậy, có khi xuống 0 độ C hoặc thấp hơn vì cát không giữ nhiệt độ tốt. Và trên sa mạc Sahara cũng từng có tuyết rơi. Còn Hà Nội thì sao? Hà Nội trong lịch sử cũng từng ghi nhận tuyết rơi nhưng chắc chắn là không thường xuyên như sa mạc Sahara. Hà Nội nằm ở miền Bắc của nước ta và Hà Nội là thành phố thuộc vùng khí hậu nhiệt đới gió mùa ẩm. Nhiệt độ trung bình hàng năm của Hà Nội là 23,6 độ C. Cái mức rất là lý tưởng, cái mức mà nhiều người cảm thấy cực kỳ thoải mái, nhưng đó chỉ là nhiệt độ trung bình, cộng cả mùa hè, cộng cả mùa đông, cộng cả mùa xuân, cộng cả mùa thu vào và chia ra. Vào mùa hè thì nhiệt độ thường xuyên chạm ngưỡng trên 30 độ C, có ngày lên đến 40 độ C hoặc cao hơn. Và điều khiến Hà Nội khác biệt mà nhiều người từ những nơi khác đến đây rất khó để thích nghi, kể cả là Tây ở đây cũng rất khó thích nghi, đó là độ ẩm cao, thường ở mức 70 cho đến 80%. Độ ẩm này khiến cho người ta cảm thấy như đang bị bọc trong một cái chăn ướt, khiến cảm giác nóng trở nên dính dớp và khó chịu vô cùng. Vậy Hà Nội có nóng ngang sa mạc Sahara hay không? Nếu chỉ nhìn vào con số đơn giản là nhiệt độ thì chắc chắn Hà Nội vẫn chưa đạt đến mức đỉnh cao về mặt nhiệt độ như sa mạc Sahara. Nhưng mà nếu xét về cảm giác nóng thì Hà Nội có thể ăn đứt sa mạc Sahara ở khoản làm bạn cảm thấy mệt mỏi. Trong khi sa mạc Sahara đó là cái nóng theo kiểu nóng khô nóng khốc thì Hà Nội là cái nóng ẩm ướt khiến người vừa nóng lại vừa ngộp. Thêm nữa, ở sa mạc Sahara bạn có thể trốn vào bóng râm để giảm nhiệt. Tất nhiên là phải chỗ nào có bóng râm. Nhưng ở Hà Nội, kể cả có đứng vào bóng râm cũng chẳng giúp được nhiều vì độ ẩm cao khiến mồ hôi khó bay hơi. Mà cũng chẳng cần so sánh Hà Nội với sa mạc Sahara. So sánh ngay mùa hè ở Hà Nội và mùa hè ở phương Nam cũng đã có những sự khác biệt này rồi. Nói chung, mỗi nơi có một kiểu nóng khác nhau, mỗi nơi có một kiểu hành hạ riêng. Nhưng Hà Nội chắc chắn không hề thua kém sa mạc Sahara về mức độ khó chịu của cái nóng. Xong, tại sao Hà Nội lại nóng như thế? Hà Nội nằm ở phía tây bắc của vùng đồng bằng sông Hồng. Vùng đồng bằng sông Hồng lại là một khu vực đồng bằng thấp, được bao quanh bởi những con sông lớn và tất nhiên trong đó có sông Hồng. Vị trí này khiến Hà Nội nhận được lượng bức xạ mặt trời dồi dào quanh năm vì nó thuộc vùng nhiệt đới, gần xích đạo hơn so với những vùng ôn đới. Góc chiếu của mặt trời ở Hà Nội vào mùa hè gần như là thẳng đứng, khiến nhiệt lượng từ mặt trời đổ xuống cực mạnh. Hơn nữa, Hà Nội không có nhiều dãy núi cao xung quanh để che chắn cái nóng. Những nơi như là Đà Lạt hay Sapa tại sao mát mẻ? Mát mẻ bởi vì độ cao giúp giảm nhiệt độ. Trung bình cứ lên cao 100m, nhiệt độ sẽ giảm khoảng 0,6 độ C. Nhưng Hà Nội thì phẳng lì, chỉ có một ít núi ở khu vực Ba Vì. Và nhìn chung thì độ cao của Hà Nội chỉ cách mực nước biển từ 5 đến 20 mét. Điều này khiến không khí nóng từ mặt trời dễ dàng tích tụ và không có chỗ để mà thoát đi. Một nguyên do địa lý khác đó là Hà Nội cũng nằm trong khu vực chịu ảnh hưởng của hai loại gió mùa chính, gió Đông Nam và gió Tây Nam. Vào mùa hè, gió Đông Nam từ biển thổi vào mang theo hơi nước làm tăng độ ẩm và khiến không khí ngột ngạt. Trong khi đó, gió Tây Nam hay chúng ta đôi khi vẫn còn gọi là gió Lào, từ Lào thổi qua mang theo cái nóng khô khốc. Hà Nội không chịu ảnh hưởng nhiều như các tỉnh miền Trung nhưng vẫn chịu ảnh hưởng.
Gió này không khác gì một cỗ máy sấy tóc khổng lồ thổi vào Hà Nội, khiến thành phố giống như là bị nướng chín. Rõ ràng, dù chúng ta luôn tự hào rằng Hà Nội có 4 mùa rõ rệt, xuân, hạ, thu, đông, nhưng mùa hè từ tháng 5 đến tháng 8 luôn là thời điểm nóng rất lớn. Tại sao? Vì đây là lúc Hà Nội chịu ảnh hưởng của nhiều hiện tượng khí hậu phức tạp, bao gồm cả El Nino và áp thấp nóng ở phía Tây. Và luôn có một yếu tố phải đề cập đến, chính là độ ẩm cao là một kẻ thù lớn ở Hà Nội. Khi độ ẩm cao, mồ hôi trên cơ thể bạn không bay hơi được, khiến cơ thể khó làm mát. Đó là lý do mà nhiệt độ 35 độ C ở Hà Nội có thể cảm giác như 40 độ C hoặc thậm chí là cao hơn. Trong khi đó ở Sahara, độ ẩm gần như bằng không, nên cái nóng dù cao nhưng cũng không dính dớp như ở Hà Nội. Nhưng đừng đổ lỗi đơn thuần cho về mặt địa lý mà thôi, bởi vì cái nóng của Hà Nội còn có thủ phạm, đó chính là con người. Hiệu ứng đô thị. Hà Nội là thủ đô với hơn 8 triệu dân, đầy rẫy nhà cao tầng, đường nhựa, xe cộ. Những thứ này đang biến Hà Nội thành một chiếc lò khổng lồ. Ở trong thành phố lúc nào cũng nóng hơn ở khu vực ngoại thành bởi vì hiệu ứng bê tông hóa. Nội thành Hà Nội có vô số nhà bê tông, có đường nhựa và lại rất ít cây xanh. Bê tông và nhựa sẽ hấp thụ nhiệt rất nhanh, sau đó tỏa nhiệt ra môi trường, khiến nhiệt độ trong thành phố sẽ cao hơn khu vực ngoại ô từ 1 cho đến một vài độ C. Ví dụ nếu bạn đi từ khu vực nội thành ra những nơi như là Đông Anh chẳng hạn, bạn sẽ thấy nhiệt độ giảm rõ rệt vì ngoại ô có nhiều đồng ruộng và cây xanh hơn. Bạn có bao giờ nghĩ rằng điều hòa không khí tại Hà Nội lại đang khiến cho chính thành phố này nóng hơn hay không? Chính xác là như vậy. Khi bạn bật điều hòa thì máy điều hòa của bạn sẽ thải khí nóng ra ngoài, làm tăng nhiệt độ không khí xung quanh. Với hàng triệu chiếc điều hòa chạy rầm rầm vào mùa hè, Hà Nội như một lò hơi khổng lồ. Chưa kể những thiết bị như là xe máy, ô tô cũng tỏa nhiệt, góp phần khiến cho thành phố ngày càng trở nên nóng hơn. Trước đây thì Hà Nội cũng mát hơn bởi vì ít bê tông, rồi là ít điều hòa, ít thiết bị điện mà lại nhiều hồ nước và cây xanh. Nhưng bây giờ nhiều hồ đã không còn giữ nguyên vẹn như trước, nhiều cây xanh cũng không còn được như trước, nhất là sau những cơn bão thì cây đổ xuống, và đến mùa hè này chúng ta đã cảm nhận cái nóng quá khủng khiếp của Hà Nội khi không còn nhiều cây xanh. Ví dụ như khu vực Hà Đông trước đây chẳng hạn. Hà Đông trước đây rất nhiều đồng ruộng mát mẻ cái thời còn ở Hà Tây, bây giờ thì toàn là nhà cao tầng, khiến nhiệt độ tăng đáng kể. Nói tóm lại, Hà Nội nóng không chỉ vì tự nhiên, không chỉ vì ông trời, mà còn vì con người đang tiếp tay cho cái nóng. Nếu bạn đã từng đi từ nội thành ra ngoại ô, chắc chắn bạn sẽ cảm nhận ngay sự khác biệt. Ngoại ô mát hơn, dễ chịu hơn, trong khi đó nội thành giống như một cái lò. Bây giờ thì hãy cùng đến với những kỷ lục nhiệt độ mà Hà Nội từng ghi nhận. Hà Nội không chỉ nóng mà còn từng phá vỡ nhiều cột mốc nhiệt độ, khiến cho tất cả phải ngỡ ngàng và bật ngửa. Dưới đây là một vài kỷ lục đáng nhớ. Tháng 6 năm 2017, ở Hà Đông ghi nhận nhiệt độ là 42,5 độ C. Đây là một trong những ngày nắng nóng nhất trong lịch sử của Hà Nội. Cụ thể, vào ngày 2 tháng 6 năm 2017, trạm khí tượng Hà Đông ghi nhận mức nhiệt độ là 41,5 độ C, và đến ngày hôm sau, con số leo lên 42,5 độ C. Ngoài trời, nhiệt độ thực tế cảm nhận có thể lên đến mức 45 hoặc 50 độ C. Người dân Hà Nội thời điểm đó chỉ biết kêu trời vì cái nóng như thiêu như đốt. Nhiều người còn phải tưới nước lên người để cảm thấy dễ chịu hơn. Tháng 4, nhiều người nghĩ rằng chưa nóng, nhưng tháng 4 năm 2019 đã từng ghi nhận nhiệt độ kỷ lục 38,9 độ C, và đó là kỷ lục trong một thế kỷ. Thường thì tháng 4 sẽ là thời gian mát mẻ, nhưng năm 2019, Hà Nội bỗng nhiên nóng một cách khó hiểu. Trước đó thì kỷ lục nóng nhất trong tháng 4 là 38,5 độ C được ghi nhận vào năm 1919. Nhiệt độ bất thường vào tháng 4 năm 2019 được cho là do El Nino và hiệu ứng đô thị. 40,4 độ C, đó là nhiệt độ vào tháng 6 năm 1971, và đây là một trong những cột mốc nhiệt độ cao nhất từng được ghi nhận ở Hà Nội trước những năm 2000. Thời điểm đó, Hà Nội chưa đô thị hóa mạnh nên cái nóng chủ yếu đến từ khí hậu tự nhiên. Tuy nhiên với người dân thời điểm đó, với người dân mà thời bây giờ chúng ta có điều hòa, có quạt, có rất nhiều sự hỗ trợ rồi vẫn còn thấy nóng, thì với người dân thời điểm đó, 40,4 độ C là một con số kinh hoàng. Tháng 5 năm 2023, Hà Nội ghi nhận nhiệt độ là 41,1 độ C. Mùa hè năm 2023 chứng kiến một đợt nắng nóng kéo dài ở miền Bắc. Các quán trà sữa, công viên nước ở Hà Nội lúc nào cũng đông nghịt người tìm cách để giải quyết vấn đề này. Như vậy chúng ta thấy rằng không chỉ là những con số kỷ lục, Hà Nội còn nổi tiếng với những đợt nắng nóng kéo dài cả tuần, thậm chí là cả tháng.
Ví dụ, mùa hè thường năm ở Hà Nội thì liên tục trải qua những ngày nhiệt độ trên 40 độ C và thường theo series cả một tuần như vậy rất khó chịu, khiến người dân phải trốn trong nhà hoặc tìm đến những công viên nước. Những kỷ lục này cho thấy Hà Nội không chỉ nóng mà còn ngày càng nóng hơn do cả yếu tố tự nhiên và yếu tố con người. Như vậy thì chúng ta có thể đi đến kết luận về việc so sánh cái nóng của Hà Nội và cái nóng của sa mạc Sahara. Điểm giống nhau là cả Hà Nội và sa mạc Sahara đều có những ngày nhiệt độ chạm ngưỡng 40 độ C hoặc cao hơn. Nhưng điểm khác nhau lớn nhất là về độ ẩm. Ở sa mạc Sahara, độ ẩm gần như bằng không, còn Hà Nội thì luôn ẩm ướt. Điều này khiến cái nóng ở Hà Nội có cảm giác dính dớp, trong khi sa mạc Sahara là cái nóng khô. Khác biệt tiếp theo nữa nằm ở biến động nhiệt độ ngày và đêm. Ở Sahara, nhiệt độ ban ngày và ban đêm có thể chênh lệch tới 30-40 độ C. Còn ở Hà Nội, nhiệt độ ban đêm chỉ giảm nhẹ, thường vẫn ở mức 30 đến 33 độ C vào mùa hè. Và tất nhiên, cái khác nhau rất dễ nhìn thấy đó là môi trường sống. Sahara là sa mạc hầu như không có sự sống, trong khi Hà Nội là một đô thị đông đúc với cây xanh, sông hồ nhưng lại bị ảnh hưởng bởi chính hiệu ứng đô thị. Tóm lại, dù Hà Nội không nóng đến mức khô khốc như sa mạc Sahara, nhưng cái nóng ẩm ướt và hiệu ứng đô thị khiến người dân cảm thấy như đang sống trong một sa mạc đô thị. Cảm giác đó mới là lý do khiến nhiều người hay ví von như vậy. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt từ Hà Nội và một ngày hè. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.